Xin chào tất cả các bạn, những người đã xem, thích và ủng hộ kênh Travel EU. Chúng tôi đang xây dựng một thư viện video tiếng Việt để giới thiệu cho mọi người về đời sống văn hóa, du lịch, những danh lam thắng cảnh nổi tiếng ở Cộng hòa Séc nói riêng và ở châu Âu nói chung, những điều thú vị mà có thể bạn chưa biết. Hôm nay, tiếp theo các tập trước, tôi sẽ đưa mọi người đến tham quan tu viện Strahov tại địa chỉ Strahovské nádraží số 1/132, Praha 1. Tu viện Strahov là một thư viện thuộc dòng giáo phái Premonstrát lâu đời nhất ở xứ Bohemian, được thành lập vào năm 1140, và đây là một trong những di tích quan trọng nhất ở Cộng hòa Séc. Quần thể tu viện bao gồm thư viện, bảo tàng tranh nổi tiếng Strahov. Ngoài ra trong quần thể này có nhà thờ Thánh Rocha, nhà thờ Đức Mẹ Đồng Trinh Maria lên trời, xưởng bia cổ của tu viện và các tòa nhà tạm. Tu viện của dòng Premonstrát được thành lập vào năm 1140 do vua Vladislav II và giám mục Intrichich, người ở Olomouc. Với kiến trúc Baroque ngày nay có từ nửa sau của thế kỷ thứ 17 đến thế kỷ thứ 18, tu viện được tu sửa sau đó vào năm 1990. Tu viện trưởng Zittler sau đó đã cho thành lập bảo tàng tranh Strahov trong khu phức hợp của tu viện. Ngày nay, bộ sưu tập tranh có nhiều tác phẩm nghệ thuật từ thế kỷ thứ 14 đến thế kỷ 19. Bộ sưu tập tranh này được coi là bộ sưu tập tu viện có giá trị lớn nhất ở Trung Âu. Ngoài bảo tàng tranh, còn có tòa nhà thư viện Strahov và trong đó có hội trường thần học, hội trường triết học là những kiệt tác rất đẹp. Sau chuyến hành hương đến đất Thánh năm 1138, giám mục Intrichich, người ở Olomouc, đã hình thành ý tưởng thành lập một tu viện cho giáo phái ở Praha. Với sự giúp đỡ của các giám mục và vua, một tu viện đã được thành lập ở khu đồi Strahov. Tuy nhiên, chưa được phát triển lắm trong thời kỳ đầu. Năm 1143, dòng Premonstrát từ Steinfeld ở Vinland đã đến Strahov và bắt đầu phát triển. Đời sống của cộng đồng tôn giáo ở đây ngày càng phát triển hơn. Các tu sĩ Premonstrát đầu tiên đã xây dựng một tòa nhà tu viện bằng gỗ và bắt đầu xây dựng một nhà thờ phong cách Roman. Nhà thờ đá sau đó đã được xây từ năm 1149. Sau khi hoàn thành việc xây dựng nhà thờ, hoạt động xây dựng tiếp tục được mở rộng. Các tòa nhà tu viện tiếp theo bằng đá và hoàn thành vào năm 1182. Sau trận hỏa hoạn năm 1258, tòa nhà của tu viện sau đó lại được khôi phục lại. Sự phát triển của tu viện đã bị ảnh hưởng nặng nề bởi khởi nghĩa Hussite vào năm 1420. Khi đó tu viện đã bị cướp và bị tàn phá rất nhiều. Khoảng thời gian từ đó cho đến cuối thế kỷ 16 được coi là thời kỳ suy tàn và chỉ tồn tại theo nghĩa đen của tu viện. Bước ngoặt đến với thời tổng giám mục Jan Lohelius. Năm 1586, ông trở thành trụ trì của Strahov và bắt đầu việc cho xây dựng trùng tu viện cả về mặt xây dựng lẫn việc tâm linh. Ông cho xây dựng lại nhà thờ đổ nát, xây dựng các nhà xưởng sản xuất của tu viện, trùng tu các tòa nhà của tu viện, thiết lập các khu vườn mới. Năm 1594, cộng đồng gồm tu sĩ sống trong tu viện. Khi Lohelius được bổ nhiệm làm tổng giám mục Praha vào năm 1612 thì tu viện trưởng mới là Kaspar Kestenbeck đã trở thành trụ trì tu viện và tiếp tục công việc xây dựng của các giáo đường phía dưới và nhà sơ sinh. Ngoài ra, ông còn xây bệnh viện Thánh Elizabeth ở Pohozeles, xưởng bia tu viện ở Nové Město của Praha, cho xây ký túc xá của Thánh Nobet để các tu sĩ có nơi ăn ở, học tập và mở rộng tu viện về phía Tây. Trong số những việc làm lớn nhất của ông là việc ông di chuyển được hài cốt của người sáng lập ra dòng giáo phái Premonstrát là Thánh Nobet từ Magdeburg trở về Strahov, và Thánh Nobet đã yên nghỉ ở đây cho đến ngày nay. Vào cuối chiến tranh 30 năm, tu viện lại bị trung đoàn Phần Lan của quân Thụy Điển cướp bóc. Việc xây dựng tu viện bắt đầu ngay sau khi chiến tranh kết thúc.
Trụ trì Vincent Macarius Frank đã xây dựng lại nhà trẻ bị hư hại và xây dựng một bệnh viện mới tên là Saint Elizabeth. Dưới thời tu viện trưởng Hinhay, phòng thư viện đã được hoàn thành vào năm 1672, ngày nay được gọi là hội trường Theologic. Theo phong cách Baroque, việc xây dựng lại tu viện tiếp tục vào thế kỷ 18. Một phòng ăn mùa hè cho chung cho các tu sĩ cũng được xây, nhà máy bia và tất cả các cái xưởng về kinh tế của tu viện đã được xây dựng lại. Vào năm 1742 thì tu viện lại bị phá hủy một lần nữa trong khi quân Pháp bao vây Praha và đã tấn công làm phá hủy rất nhiều tu viện. Sau đó tu viện lại được xây dựng lại nhưng với hình dáng ban đầu từ thời Trung Cổ theo phong cách Baroque. Hoạt động xây dựng chính cuối cùng trong quần thể tu viện này là xây dựng một hội trường thư viện mới, ngày nay được gọi là hội trường triết học dưới thời trụ trì Václav Mayer. Hội trường này được hoàn thành vào năm 1797. Sau khi các tòa nhà này tồn tại cho đến 1950, sau đó chế độ Cộng sản đã cưỡng chế bãi bỏ các tu viện. Một cuộc khảo sát kỹ lưỡng toàn bộ khu vực đã được tiến hành. Đồng thời diện mạo phong cách La Mã của tu viện đã được khôi phục. Sau năm 1989, các tu sĩ Premonstrat trở lại tu viện và công trình tái thiết tốn kém của toàn bộ khu hợp đã bắt đầu, và quá trình này thực sự vẫn tiếp tục cho đến ngày nay.